quay xe và đổi qua một nhà hàng khác, là nhà hàng quen thuộc nữa. Đúng không? Sao mọi người quá cay đã chuyển qua ăn cơm.
home begin? In these quiet hours, I feel at ease. The simple magic in moments like these. I find the magic in me every day. In the sweetest sips, the sun slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee.